Kính thưa các đồng chí lãnh đạo địa phương, thưa các cụ cao niên, thưa toàn thể các vị khách quý, nghe bài hát Đào Liễu của cụ Xuân Vui thì các cụ đều vui và thích xuân, cho nên tôi hôm nay xin có một bài thơ, tức là kỷ niệm 20 năm ngày thành lập câu lạc bộ thơ Đức Thụ. Trong đó tôi có một phần đóng góp với câu lạc bộ thơ Đức Thụ 15 năm. Thế do đó hôm nay tôi xin có đọc bài thơ, tức là mừng kỷ niệm câu lạc bộ thơ ca Đức Thụ 20 năm. Trải qua 20 năm trời, thơ ca vẫn sống bên người tuổi cao. Đức Thụ luôn giữ phong trào, ca thơ múa hát dạt dào tình quê. Các cụ cao tuổi đề huề, sống vui, sống khỏe, tràn trề sức xuân. Các cụ vẫn luôn gần dân, vẫn cùng lãnh đạo quây quần cháu con. Tuổi cao nhưng trí sắt son, lãnh đạo chi hội vẫn còn bên nhau. Đoàn kết cụ trước cụ sau, bảo ban hỗ trợ đi đầu giúp dân. Sum vầy sau trước ân cần, dưới trên hòa thuận tinh thần càng cao. Hội ta giữ vững phong trào, thơ ca múa hát ngọt ngào xóm thôn. Tình cảm các cụ vuông tròn, làn chèo vẫn đượm giận hờn luôn qua. Cụ Dung, cụ Hàm, cụ Lần thiết tha, văn hóa hơi ngắn, đường xa thì gần. Tối đêm không có trăng rằm, nhưng các cụ vẫn siêng năng hát hò. Cụ Thông chẳng quản thời giờ, cùng chiếc xe đạp cần cù ngại chi. Đến từng cộng tác viên cùng đi, động viên sáng tác bài gì cũng hay. Thơ ca các cụ mê say, lôi cuốn chèo hát ngất ngây đêm ngày. Toàn ban chấp hành ra tay, cụ Trê cũng hát, cụ Bàng cũng xây hội này. Cụ An, cụ Khen ham say, làm thơ nhớ đọc rất hay rất dài. Cụ Đình tuy hơi nặng tai, thơ văn khiêm tốn nhưng ngay viết bài. Cụ Vực bận rộn cháu hoài, ngâm thơ giọng vẫn như đài kém đâu. Phong trào cụ vẫn đi sâu, tổ chức tập dượt đi đầu hăng say. Hai cụ Nghiêm An luyện cả đêm ngày, cùng câu lạc bộ tràn đầy sức xuân. Cụ Dự, cụ Ngư, cụ Tuyết chuyên cần, tham gia tích cực góp phần dựng xây. Cụ Túc hỗ trợ đêm ngày, múa hát thơ vũ mê say phong trào. Thơ ca lan tỏa làm sao mà quê đồng tiến ước ao cùng mình. Suy xá cũng lại đồng tình, cùng thơ Đức Thụ thắm tình đắm say. Thế là từ đó đến nay, thơ vui múa dẻo hát hay lan truyền. Hai huyện ba xã thắm duyên, cùng thơ Đức Thụ đồng thuyền vươn cao. Hội ta vui khỏe biết bao, xây dựng hội mạnh dạt dào tình thương. Góp phần cùng lãnh đạo thôn, xây nông thôn mới trên đường nâng cao. Cố lên các cụ ta nào, tuổi cao gương sáng đón chào chiến công. Đức Thụ sáng mãi cờ hồng, thơ ca văn hóa góp công xóa nghèo. Xin chân thành cảm ơn.